Hey, hello. Welcome to my channel. And thank you so much for watching my video. Nhớ lòng này. Nhớ lòng trong phòng dự theo trong cái thư bên dài trong là khán đồ. Và cho nó nên sẽ để tao còn cũng trong theo. Tôi sẽ cái này rồi. Thì sau đó chỉ nhớ đó này là chỉ nên tôi sẽ trở lại sự là chỗ lấy cha nó vậy, chỗ lấy cha mà trở lưng là phải mà sai trở lưng ta chỉ rồi sẽ bảo của cho chơi là bao ta của tôi chậu của lời thế về của rồi sẽ cần rồi cho nhà lang xài chỉ có xong đợi chị xong đợi chỗ này là chỉ nhỏ chị này tôi là thế vậy thì số lấy trà của tôi cũng này nuôi nó của thứ hai là trà bây giờ còn này nuôi ạ cho sao thì chị America sao nhá là xong lo là của những còn này nuôi nó ta chỉ giá trị xong rồi chỉ nhỏ chị nên chỉ tôi là số lấy trà nó mà nó ta chỉ nói là thế là chỉ thế là thế có một cái tâm là nó là thế nó cái nhớ rồi long và ta chỉ nói là sao cho lâu được gì thế nào lâu được gì chỉ nhớ sẽ lâu được gì mà nhớ sao thì chỉ phải làm mà theo giờ cho là cầu được gì sao là cầu ý của anh là thế này ạ chỉ bé tới chuyện nào mà giờ được cái phát triển nè thì nó cần gọi đi để cho luôn sợ lại thì nhau tàu nè khi bây giờ bao đi đó để nó có gì mà cho sao sự tôi cứ bị mà sao tôi đâu có cho nó bây giờ đừng lo sẽ để sai hoặc chỉ là gì thế hoặc chỉ bao cho nên cũng nghe xem mà giờ sao sự thay thêm lo sự chỉ ta chỉ cũng nghe xem mình gì cũng ta tao mình chỉ mà giờ kho hả tia để sao để cho mình làm mà để tôi nhớ tôi chỉ cho chúng mà phải muốn nó mà chịu cho lăng nè rồi sao để cho mình làm để đâu là họ phải cho nó chịu mong nó nhớ sao để cho mình làm ý là họ là hãy nhớ họ lùi về mình thế để trong sáng đầu hả tia để tôi nhớ sao để cho mình làm để cũng cho tôi chân thành chế tàu cho luôn một con nọ thế thế xí mà bảo đi cha lo đi hải đó giờ nếu con nọ nó như lịch sử chỉ giờ nọ cá tết cá chơi chế nhưng con nọ nó như lịch sử chế lúc xưa những tụt cái nó đi cha là sự phật cho cô cá xem mà lên tới đó con tàu giả thế này để về mà liệu xem để nó ngồi này cho nhau sao America để họ tua nó chỉ hai mươi mấy cả thứ vậy chỉ nên họ gà xe thì đó là xe này mà đi tua xong tới đâu nó thì giờ đã chỉ là này giờ cho họ cũng chỉ bao mươi mấy cả thế họ cho luôn lo mà cũng gà xe mà giờ khoa thì để cho tổ chức cho xong để tôi nhớ ra tới cho America nó mà để cũng mà cho bao nhiêu chỉ năng tao đó là nọ sữa chiều chữa còn nọ sữa này chỉ đó là sẽ cần gọi nó giờ vậy thì phải cả sắp tới cha phải một nó em nó ta mới cho là cũng mà khá là thà họ chỉ muốn là chỉ anh em mà gà xe này nè thì giờ là của hải đó nè nằm khảoนี่ส่งมือ3 มือแล้วปล่อยมาน้ำพิษเคมีไล่มาช่วยแปรผสมอยู่ตรงกองน้ำนี่ตายบ่เป็นอย่างนี้อยู่ใต้น้ำนี่ไม่เคมีฟ้าเด็ดน้ำแดงกำแดงคิ้วรูดสั่นเคมีซื้อเตหุยปากกระต่ายดับเบิดคนจะอาบน้ำก็อาบอะไรกัดแข้งกัดขาคันกินยามยูยามยีบเพิ่งแม่กัดนำพักลัดเลยเยอะ
โทษลงแม่สารพิษเคมีอ่ะเป็นอันนี้จะได้คนอยู่ใต้น้ำนี่ตายบ่เป็นอันนี้ขึ้นบุคคลผู้ใต้น้ำเราเลยได้ผู้ฮับคนชายป้าอันนี้ตามเคยเป็นจังใดหนานี่ก็หนาหนาวแล้วดิน้องสาวก็ควรหาคู่ครองได้ละที่บอกเอาก่อนอื่นทั้งเบิดขอขอบใจตามเคยเนาะที่พี่น้องเพิ่นนาอุตส่าห์เข้ามาติดต่อยห้อยตามเนาะค่อยไปเปิดเห็นคลิปของพี่น้องมุ่งเพิ่นเฉลิมฉลองอีหยังกับเพิ่นห้องมุ่ง American 50 years of progress ผู้ใดละม่งอเมริกันกับลาวม่งเฮานี่ละแต่ว่าเพิ่นมาอยู่อเมริกาเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นม่งอเมริกันว่าซั่นซะไปเห็นทีวีม่งช่องหนึ่งเพิ่นเอาลง 2-3 มื้อนี่ละคลิปนี้อันยังก็ 3HBC นี่ละคันไผอยากไปเบิ่ง full version ก็ไปเบิ่งเด้อ4 ชั่วโมงข่อยก็ตัดเป็นช่วงเป็นตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งคันผู้ใดสนใจอยากเบิ่งหลังจากข่อยเว้าแล้วข่อยก็สิเปิดคลิปคือข่อยเปิดหั่นล่ะก็ตัดมาเป็นช่วงเป็นตอนมองใดสำคัญสินะแล้วตอนข้าเจ้าแนะนำว่าไผเป็นไผข่อยก็อินเสิร์ตรูปข้าเจ้าใส่เริ่มต้นของงานเพิ่นก็พากันห้องเพลงชาติอเมริกาเนี่ยแล้วก็สายคลิปให้เบิ่งเริ่มตั้งแต่นายพลวังเปล่านี่ล่ะทหารเล็กทหารน้อยแล้วก็ถ่ายคลิปสายคลิปสนุกเกี่ยวกับพี่น้องชาวมุ่งผู้ประสบความสำเร็จทุกๆแขนงเนาะสิเป็นฝ่ายการเมืองฝ่ายกฎหมายฝ่ายบิสเนสจังซี่นะเต็มยาวเป็นหางว่าวพุ่นเอา4 ชั่วโมงที่ได้ซั่นงานนี่เขาเจ้าถ่ายทอดหั่นยาวคนเขาเจ้าประสบความสำเร็จจะแม่นค่อยสะอ่อนหยังวะมีสุดจุดสุดเป้าฝ่ายกีฬาจังซี่เต็มอยู่หั่นคันไผจะเบิ่งก็ไปติดตามเบิ่งช่อง 3HBC สิเป็นช่องทีวีนั้นลาวมุ่งนี่ล่ะหลักๆเพิ่นก็ตั้งจัดงานนี้ขึ้นมาเป็นงานใหญ่ได้ล่ะเว้าเลยก็ได้ใหญ่แท้เด้ข่อยเบิ่งนี่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพุ่นล่ะสิแม่นจัดตั้งอยู่เมืองเซนต์พอลรัฐมินนิโซตาพี่น้องสาวมงเพิ่นคือสิเป็นเต้าโฮมเพิ่นอยู่หั่นหลายว่าซั่นซะงานนี้เพิ่นจัดขึ้นเอาเนื้อเน้นๆก็คือสิแม่นเพิ่นอยากเต้าโฮมพี่น้องสาวมงเพิ่นนั่นล่ะแต่ละปีแล้วก็เพื่อระลึกถึงผู้ล่มหายตายจากไปในสงครามเวียดนามสินะแล้วก็เพื่อฉลองชีวิตใหม่แน่ฉลองความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เพื่อความหวังว่าซั่นเพิ่นตั้งหัวข้อว่าค่อยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาบ่แม่นหยังดอกค่อยสะอ่อนความสำเร็จของข้าเจ้าโอ้ยจะแม่นข้าเจ้าไปได้ไกลคนลาวเฮาหลายว่าซั่นซะคนลาวบางคนก็อาจสิบ่ยอมรับแต่ข่อยยอมรับข้าเจ้าเก่งอีหลีเอ้าคิดว่าเกิดอยู่ภูอยู่ผาพุ่นจอมดอยสังทองลองแจ้งภูเบี้ยน้ำกระตอบไม้ไผ่มาใหญ่อยู่อเมริกามาได้ดีได้ดีจะเป็นข้าเจ้ามีความมานะอดทนหั่นน่ะบ่แม่นหยังดอกงานนี้ข้าเจ้าจัดขึ้นข้าเจ้าพาดหัวข้อว่าม่อง American 50 years of progress แต่ภาษาลาวง่ายๆก็สิว่าความคืบหน้าของพี่น้องชาวมุ่งภายใน50 ปีว่าซั่นซะข้อมูลที่ข่อยได้มานำกูนะพี่น้องชาวมุ่งนี่พวกเจ้าฮู้บ่อยู่รัฐใดหลายกว่าหมู่รัฐแคลิฟอร์เนียนี่เขาเจ้าว่ามี 80,000 คนนะคนมุ่งอยู่แคลิฟอร์เนียนี่แล้วอยู่มีมินนิโซตาหั่นมี 63,000 คนเพิ่นว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิอยู่จุ่มกันบัดนี้สิแม่นอยู่เซงพ่อนี่แหละหลักๆเน้นๆก็เขาเจ้าจัดขึ้นเพื่อเต้าโฮมชาวเผ่ามุ่งนี่แหละกันแล้วก็เพื่อระลึกถึงผู้ที่ล่มหายตายจากน้ำสงครามเวียดนามนี่นะตั้งแต่ Secret War พุ่นละ1961บ่คันข่อยจื้อได้สมัยท่านนั้นในพลวังเปล่าพุ่นละอเมริกาไปทิ่มระบอกระเบิดลงกันเมืองลาวก็ฮู้ติ
ทีมหลายกว่าหมู่ในครั้งประวัติศาสตร์แล้วก็ทีมหลายกว่าสงครามโลกครั้งที่1ที่2อีกทีมใช้นั้นภาคเหนือของเมืองลาวนะก็สิแหละเพิ่นก็ระลึกถึงเริ่มต้นตั้งแต่นายพลวังเปล่าเพิ่นก็ถ่ายคลิปทหารเล็กทหารน้อยตายนิรนาถว่าซั่นซะผู้ใหญ่ตายแล้วก็เกณฑ์เด็กน้อยไปสู่อีกน้อยสำหรับข่อยเห็นเขาสัมภาษณ์หมอหนึ่งหันว่าอายุ11 ปีว่าซั่นก็มาเกณฑ์เอาเพิ่นก็ให้เบี้ยเลี้ยงทหารแบบผู้ใหญ่หั่นล่ะว่าครับเด็กน้อยเนาะไปสู่กับผู้ใหญ่มันสิเหลือบ่ส่วนหลายนะแต่ว่าพี่น้องเผ่ามุ่งทหารมุ่งนี่เซฟไล่ของทหารอเมริกานี่หลายเด้หลายหมื่นหลายพันเด้บ่แม่นน้อยๆท้ายสุดท้ายบ่เว้าถึงก็บ่ได้เพราะว่าเรื่องนี้มันจินใจข่อยหลายข่อยสะอ่อนความสำเร็จเรานั่นก็คือญานางเนเธอร์ลีเคียวแย่งนี่เราเป็นฝ่ายบิสเนสเราประวัติจ่อๆเนาะพ่อแม่เราก็พาอพยพหลบภัยสงครามเวียดนามนี่ข้ามมาอยู่ประเทศที่2กับประเทศไทยนะมาอยู่ศูนย์อายุ6 ปีแม่สักพักมาตายปะอยู่ต่อมาพ่อเราก็พาอพยพมาประเทศที่3มาอเมริกาเพิ่นละเราก็มาใหญ่อยู่นะโรดไอแลนด์หันว่าซั่นเราประสบความสำเร็จจังใดข่อยสะอ่อนจังใดหั่นวะเพราะว่าเราบ่จบคอเลจแล้ววันนั้นเป็นโอเนอร์ของธุรกิจหลายอย่างและล่าสุดเราเป็นเจ้าของธุรกิจของชิคฟิเล่ฮู้ที่ชิคฟิเล่แบบพวกแมคโดนัลด์อาหารฟาสต์ฟู้ดนี่นะเรามี2แฟรนไชส์มี2ห้านอาหารชิคฟิเล่นี่กำไรแล้วปีนึงนะ10 ล้านบ่หลุดว่าซั่นเว้าไปหลายมันยาวมันยืดเนาะมาเบิ่งคลิปบัดดิ We have Colonel Yi Hung. Colonel Hung was born in Laos in a refugee camp. He arrived in the U.S. He's a proud graduate of the U.S. Military Academy, of course, West Point. He devoted nearly 3 decades of distinguished service as a U.S. Army officer. His leadership spanned key operational, acquisition, contracting, and logistics roles, including oversight of Abrams and Bradley combat vehicle programs and major operations within the Army and Defense Logistics Agency. Colonel Hung deployed 5 times of support missions in Bosnia, Herzegovina, Afghanistan, Kuwait, and Iraq. His honors include the Defense Superior Service Medal, Bronze Star Medal, and the Armors Association Order of St. George. He holds a Master's in Acquisition Administration. He's a certified federal contracts manager, and he serves on the boards of 2 nonprofit organizations. And most importantly, he actively mentors future leaders. Please join me in welcoming Colonel Yi Hung. Thank you for allowing me the opportunity to share a few words. I have been retired from the Army for 7 years now, so it is an honor and a privilege for me to wear this uniform again. What I share tonight are my own personal views and do not reflect the views of the Army or the U.S. government. My story, like many here, begins in the mountains of Laos. My father served with the special guerrilla units during the Secret War. The next person that I'm going to bring up brings back a lot of nostalgia for me, because when I was in the projects, I used to sit with my family every Thursday night to watch Ge Gong Xie. The next person is Senator Feng He, politician. Inspired by his family's legacy of public service and leadership, Senator He was elected to Minnesota State Senate seat for District 67 in 2012. Senator He is currently the Senate DFL Assistant Majority Leader and the Chair of Environment, Climate, and Legacy Committees.
Senator He works on legislation to honor and to preserve the Hmong culture. His projects include Hmong Lao Veterans Memorial at the Capitol, Hmong Plaza at Phelan Lake. Senator He has been a resident of St. Paul, Minnesota for over 34 years. With a master's degree from Rochester Institute of Technology, he began his career as a computer programmer, followed by television, producing the first Hmong television, Gay Gong Xia. Senator He. It's hard to follow the line as people who speak before me. Those are key leaders in our communities. And I try to be short as I can here so that people have fun. But for the 30 years, I lived in St. Paul for 30 years. I'm gonna go off script a little bit. And I've been in this room about almost every year since the last 30 years here. But tonight we make history of this room. It's the Hmong hot chili pepper, the first time ever. And that's why I have the privilege of just taking a moment to bring up Natalie Kia Ya. She grew up in Rhode Island. She is a Hmong American entrepreneur. She was born in Laos, raised in the Ban Vinai refugee camp, and she came to the US in 1979, by the way, the same year that our family did, with nothing but courage and determination. This is someone who never finished college. Natalie became a successful businesswoman, launching multiple businesses before becoming the owner-operator of 2 ever-popular restaurants in Virginia, the Chick-fil-A franchise. And her life is a testament to resilience, faith, and the power of perseverance. Let's applaud her and all women business everywhere. Natalie, please come to the stage. Thank you. I am the daughter of Nova Moa and the granddaughter of Naikongsuko Moa. He's a man who worked with the CIA and US aid, bringing life, saving, support to our Hmong villages in Laos. Because of his courage and sacrifice, my family was given the opportunity to come to America. For that, I stand here today with deep gratitude and honor. I stand here before you not because I'm special, but because I refuse to give up. Adam Zhujia is a judge in the 2nd Judicial District here in Ramsey County. This is Judge Yang's 7th year on the bench. In 1998, he graduated from Hamlin University School of Law and started practicing in 1999. Judge Yang practiced for 20 years before entering the bench in 2019. Judge Adam Yang is married to Dr. Teresa Tao Yang, who is the principal in the St. Paul School District and adjunct professor at Concordia University. Now, there are 8 Hmong judges at the state district level. We talk about 50% of the Hmong judges are in the state of Minnesota. We have present, I'm not sure there it is, Judge Sophia Willow and Judge Paul Yang. If you could just raise your hand. I don't see Judge Do Yang. So we have 4 judges at the state district level and the 2nd Judicial District. We have 2 judges at the state district level in California, Judge Paul Low, Judge Bao Hua-xiong. We have 1 judge in North Carolina, that's Judge Tai Vang, and we have 1 judge in Wisconsin, Milwaukee, Judge Christy Yang. This is Minnesota's first ever Hmong
judge. Please give her a round of applause, please. Judge Sophia Vu Lau is a pride for our community, not only because of her breaking barriers, but almost every year that she's been a judge, she has helped 6 people already to become a judge. First, I have to also say, my mother, my father gave me my Hmong name. Actually, I should say my mother gave me my Hmong name. My father died before I was born. And so I want to honor him tonight very briefly. Neither of them are with me at this moment. They have both passed away. So, the next person that we will bring up to speak has made history. History not only for Minnesota, but history for all of the Hmong people. Mayor-elect Gao Li is the daughter of parents who were refugees during the Vietnam War. She graduated with a Bachelor's of Business Administration in Finance from the University of Wisconsin-Madison. She went on to even strengthen her education with a Master's of Business of Administration from Northeastern University. And then she continues on her educational route. She is currently a doctoral candidate as well. She has represented District 64A in the House since 2018. Mayor-elect Gao Li continues to fight for equitable education, advocate for affordable health, and fight for criminal justice reform. Please stand and welcome, with the most warmth that this room could ever have, for Mayor-elect Gao Li Her. Something that I've done on my own. It is really because of the love and the support of, truthfully, the men in my life. But I also want to make sure that as we talk about celebrating the 50th year and this accomplishment that I am standing before you and speaking about, that I don't want to ever forget the Hmong women who were at home taking care of their families when the men were off at war fighting. I grew up hearing stories of my grandmother and what she had to do. So proudly we held at the